Triều Đường diệt vong thảm khốc đến mức nào? 2 vị hoàng đế liên tiếp bị giết, 9 vị hoàng tử đều bị xiết cổ đến chết, ngay cả trẻ sơ sinh cũng không tha. Cả dòng họ Lý hoàng tộc bị diệt môn, ngay cả hơn 30 vị đại thần thề chết trung thành với Triều Đường cũng bị tru diệt. Có thể nói là vong quốc diệt chủng cũng không hòa. Vậy mà Triều Đường từng đứng trên đỉnh cao của thế giới, tại sao lại rơi vào kết cục thê lương như vậy? Nguyên nhân thực sự dẫn đến sự sụp đổ của nó là gì? Mọi chuyện phải bắt đầu từ loạn An Sử nổ ra vào giữa Triều Đường. Loạn An Sử xảy ra dưới thời Đường Huyền Tông. Những năm đầu Đường Huyền Tông cần cù chăm chỉ, bổ nhiệm những hiền tướng như Diêu Sủng, Tống Cảnh, cải cách quan lại, phát triển sản xuất, một tay tạo nên thời kỳ khai nguyên thịnh thế nổi tiếng trong lịch sử. Khi đó lãnh thổ Đại Đường rộng lớn, kinh tế cực kỳ phồn vinh, dân số đạt 80 triệu người, trở thành cường quốc hàng đầu thế giới thời bấy giờ. Nhưng theo thời gian, Đường Huyền Tông tuổi cao đắc ý, dần dần chìm đắm trong tửu sắc, đặc biệt là khi ông bất chấp luân thường đạo lý, cưỡng đoạt con dâu. Vương phi Dương Ngọc Hoan của Lý Mạo vào hậu cung, từ đó suốt ngày cùng nàng uống rượu vui vẻ, không để tâm đến triều chính. Quyền lực triều chính dần rơi vào tay những gian thần như Lý Lâm Phủ, Dương Quốc Trung, chúng kết bè kết phái, lạm dụng chức quyền, điên cuồng đàn áp những người bất đồng chính kiến, khiến triều cường hỗn loạn. Đồng thời, trước đây để đối phó với tình hình chiến sự phức tạp ở biên cương, Đường Huyền Tông đã thiết lập chức tiết độ sứ ở những khu vực quan trọng dọc biên giới, trao cho họ quyền thống lĩnh quân đội, hành chính, thu thuế. Trước vì quyền lực quá tập trung này dẫn đến việc thế lực địa phương không ngừng bành trướng, dần hình thành thế đuôi to khảo vẫy. Trong đó, tướng lĩnh người Hồ là An Lộc Sơn nhờ có tài quân sự lại giỏi nịnh bợ, được Đường Huyền Tông tin tưởng, được giữ chức tiết độ sứ ba trấn Phạm Dương, Bình Lư, Hà Đông, nắm trong tay 20 vạn tinh binh, quyền thế ngút trời. Đồng thời, hắn lại có hiềm khích lâu ngày với tể tướng Dương Quốc Trung vì tranh giành quyền lực. Sau khi nhìn thấu sự hủ bại hỗn loạn bên trong triều đình nhà Đường, An Lộc Sơn vào năm 755 đã phất cờ thành quần trắc thảo phạt Dương Quốc Trung. Sau đó, liên kết với bộ tướng Sử Tư Minh ngang nhiên khởi binh phản loạn ở Phạm Dương, phát động loạn An Sử nổi tiếng trong lịch sử. Do triều đường Thái Bình đã lâu, quân bị của cấm quân trung ương bị bỏ bê, bằng vào kỵ binh tinh nhuệ và tính bất ngờ, quân phản loạn thế như trẻ tre, nhanh chóng chiếm được Đông đô Lạc Dương. Tháng Giêng năm 756, An Lộc Sơn xưng đế ở Lạc Dương, kiến lập chính quyền Đại Yên, công khai đối kháng với triều đường. Lúc này quân phản loạn đã chiếm được phần lớn lãnh thổ Hà Bắc, Hà Nam, triều đường rơi vào tình cảnh sơn hà tan nát, nguy vong chỉ trong sớm tối. Trong thời khắc nguy cấp, tiết độ sứ Sóc Phương Quách Tử Nghi đứng ra, cùng với liên quân do tiết độ sứ Hà Đông Lý Quang Bật hợp thành gánh vác trọng trách bình định phản loạn. Họ dẫn quân giao chiến ác liệt với bộ tướng Sử Tư Minh của An Lộc Sơn ở khu vực Thường Sơn quận. Trận này, quân Đường nhờ chiến thuật linh hoạt đã đánh bại quân phản loạn, chém đầu 4 vạn quân địch, cổ vũ lớn tinh thần của quân trung ương, kìm hãm được đà tiến quân về phía tây của quân phản loạn. Lúc này, Đồng Quan là cửa ngõ của quan trung, vị trí chiến lược cực kỳ quan trọng, trở thành là phòng tuyến cuối cùng để chống lại quân phản loạn. Thủ tướng Cao Tiên Tri biết rõ tầm quan trọng của Đồng Quan, liền áp dụng chiến lược cố thủ không ra, định làm hao mòn nguồn cung cấp của quân phản loạn, chờ đợi thời cơ phản kích thích hợp nhất. Về phía quân phản loạn, An Lộc Sơn vì bị cản trở tiến về phía tây, phía sau lại liên tục bị tập kích, rơi vào tình cảnh khó khăn, đã ngầm chủ tính việc rút quân. Nhưng lúc này tể tướng Dương Quốc Trung lại nhảy ra gây chuyện. Hắn vì ghen ghét công lao của các võ tướng ngoài mặt trận quá lớn, sẽ đe dọa đến địa vị của mình trong triều đình. Thấy tình hình tiền tuyến hơi dịu đi, liền không thể chờ đợi được mà dâng lời gièm pha với Đường Huyền Tông, nói quân phản loạn lúc này đã mệt mỏi rã rời, chính là thời cơ tuyệt vời để tiêu diệt địch. Trước đó, hai danh tướng nhà Đường là Cao Tiên Tri và Phong Thường Thanh vâng mệnh ngăn chặn quân phản loạn, nhưng do quân phản loạn đến quá đột ngột, quân Đường lại chuẩn bị gấp gáp, cuối cùng dẫn đến việc Đông đô Lạc Dương thất thủ, đã bị Dương Quốc Trung xúi giục Đường Huyền Tông bán chết với tội danh tác chiến bất lợi. Lần này Dương Quốc Trung lại tiếp tục gây áp lực, liên tục thúc giục Đường Huyền Tông cưỡng lệnh Cao Tiên Tri xuất quan quyết chiến. Dù Cao Tiên Tri nhiều lần dâng sớ trình bày lợi hại, nhưng Đường Huyền Tông lúc này đã bị Dương Quốc Trung mê hoặc tâm trí, căn bản không nghe lọt lời Trung. Ông ta không ngừng phái sứ giả đến Đồng Quan đốc chiến. Bất đắc dĩ, Cao Tiên Tri buộc phải dẫn 20 vạn quân Đường xuất quan nghênh chiến. Khi quân Đường hành quân đến Tây Nguyên Linh Bảo, quả nhiên rơi vào ổ phục kích mà quân phản loạn đã giăng sẵn. Quân phản loạn từ trên cao tấn công dữ dội quân Đường. Quân Đường đầu đuôi không thể ứng cứu lẫn nhau, trong nháy mắt tàn rã. Trận này quân Đường toàn quân bị tiêu diệt, chủ tướng Cao Tiên Tri bị bắt, Đồng Quan hoàn toàn thất thủ. Tin tức truyền đến Trường An, Đường Huyền Tông kinh hãi thất sắc, liền vội vã mang theo Dương Quý Phi, Dương Quốc Trung cùng một số ít thân tín bỏ trốn. Trường An sau đó thất thủ, tình hình bên ngoài An Sử càng trở nên nghiêm trọng hơn. Khi đoàn người Đường Huyền Tông hành quân đến Mã Ngôi Pha, những cuộc chạy trốn liên tục khiến cấm quân đi theo vô cùng mệt mỏi, binh lính đói rét, oán thán khắp nơi. Họ đều cho rằng chính vì Dương Quốc Trung chuyên quyền lầm lạc mà gây ra thảm họa này. Đi Trang Cứng, tướng lĩnh cấm quân Trần Huyền Lễ nhân cơ hội xúi giục binh biến, binh lính phẫn nộ ùa vào xông vào doanh trại của Dương Quốc Trung.
trưởng doanh trại chém chết hắn tại chỗ. Sau đó, họ lại bắt đầu bao vây doanh trướng của Đường Huyền Tông, lấy lý do Dương Quốc Trung mưu phản, Dương Quý Phi không nên cúng phụng, ép Đường Huyền Tông hạ chiếu xử tử Dương Quý Phi để xoa dịu lòng dân. Bất đắc dĩ, Đường Huyền Tông chỉ đánh sai hoạn quan cao lực sĩ thắt cổ Dương Quý Phi ở Phật Đường. Đây chính là binh biến Mã Ngôi Phan nổi tiếng trong lịch sử. Sau khi binh biến lắng xuống, Đường Huyền Tông tiếp tục chạy trốn về phía nam Võ Thục, còn Thái tử Lý Hanh thì được Lý Phụ Quốc cùng những người khác phó tá lên phía bắc đến Linh Vũ. Tháng 7 cùng năm, Lý Hanh lên ngôi ở Linh Vũ, tức là Đường Túc Tông, tôn Đường Huyền Tông ở thuộc địa là Thái Thượng Hoàng. Đến đây, nhà Đường cuối cùng đã kết thúc cục diện hỗn loạn quần long vô thủ. Hưng Bình bắt đầu nhanh chóng chỉnh hợp lực lượng cần vương các nơi, tiến hành phản kích quân phản loạn. Họ đã độc chiếm con đường thăng tiến nhờ vào thế lực gia tộc. A Lộc Sơn chiếm Lạc Dương, Trường An, nhưng quân Đường vẫn kháng cự. Trương Tuần giữ thành Tuy Dương rất quan trọng. Dù bị mấy chục vạn quân phản loạn tấn công, ông vẫn dẫn quân cố thủ. Năm 757 sau, Công nguyên, nội bộ quân phản loạn An Sử bùng nổ mâu thuẫn nghiêm trọng. Gần 10 tháng thành công ngăn chặn quân phản loạn Nam, hạ cướp đoạt vật tư, tranh thủ thời gian quý báu cho quân Đường tập kết binh lực. Trong môi trường áp lực cao như vậy, An Khánh Tự đã bí mật cấu kết với hoạn quan. Cuối cùng hắn tự tay giết chết cha mình là An Lộc Sơn. Sau đó An Khánh Tự thừa cơ xưng đế, nhưng căn cơ của hắn yếu ớt, căn bản không thể kiểm soát hiệu quả tập đoàn quân phản loạn khổng lồ. Rất nhanh đã nảy sinh mâu thuẫn gay gắt với Sử Tư Minh, kẻ nắm trong tay trọng binh và đầy dã tâm. Sử Tư Minh thừa cơ lấy danh nghĩa thảo phạt nghịch tử giết cha, một lần quét sạch An Khánh Tự. Loạt biến cố này đã khiến nội bộ quân phản loạn rơi vào trạng thái hỗn loạn, quân tâm ly tán. Trong khi đó Đường Túc Tông đã đứng vững gót chân ở Linh Vũ. An Lộc Sơn từ khi xưng đế ở Lạc Dương, bệnh về mắt cũng không ngừng trở nặng, tính tình trở nên bạo lực quái gở, cả ngày nghi thần nghi quỷ. Ngay cả con trai ruột An Khánh Tự cũng bị hắn đả áp nghi kỵ, và tập hợp quân tiếp viện được 10 mấy vạn đại quân, chuẩn bị thu phục Trường An. Trong môi trường áp lực cao như vậy, An Khánh Tự cấu kết ngấm ngầm với hoạn quan. Tháng 11 năm đó, Hoàng Sào xưng đế ở Hàm Nguyên Điện, lập đại tề. Để trả thù nhà Đường, hắn tàn sát Trường An, giết gần hết quan tam phẩm trở lên và tông thất, nhiều nhà quyền thế bị diệt tộc, giết An Lộc Sơn, An Khánh, tự xưng đế. Việc thu phục hai kinh đô đã giáng một đòn mạnh vào sĩ khí của quân phản loạn, đồng thời đánh dấu sự thống trị của nhà Đường bắt đầu bước đầu vững chắc. Một loạt biến cố này khiến nội bộ quân phản loạn rơi vào trạng thái hỗn loạn, quân tâm tan rã không chịu nổi, mà lúc này Đường Túc Tông đã đứng vững gót chân ở Linh Vũ. Tuy nhiên, sự chia rẽ bên trong quân phản loạn vẫn không dừng lại. Sử Tư Minh khi về già cũng trở nên đa nghi, bất mãn với cả con trai mình là Sử Triều Nghĩa. Thậm chí nhiều lần công khai tuyên bố muốn Quách Tử Nghi được trọng dụng lại. Năm 761 sau Công nguyên, Sử Triều Nghĩa, dưới sự xúi giục của các bộ tướng, đã ra tay trước, giết chết cha mình là Sử Tư Minh, sau đó lên ngôi xưng đế. Và viên quân tập kết mấy chục vạn đại quân, chuẩn bị thu phục Trường An. Đồng thời nhà Đường, với sự hỗ trợ của quân viện trợ hồi cốt, bắt đầu tấn công Hà Bắc và thành công chiếm được trọng trấn U Châu, khiến quân Triều Nghĩa liên tục thất bại, các tướng lĩnh dưới trướng lũ lượt đầu hàng nhà Đường. Năm 763 sau Công nguyên, Sử Triều Nghĩa Đường cùng phải tự sát. Điều này cũng đánh dấu sự kết thúc của loạn An Sử kéo dài 8 năm. Cuộc nổi loạn này đã giáng một đòn tàn khốc vào triều đại nhà Đường, có thể nói là bước ngoặt quan trọng đánh dấu sự suy tàn của triều đại nhà Đường. Gần 70% dân số cả nước chết vì chiến tranh. Những người sống sót cũng phần lớn đều ly tán, rời xa quê hương. Thu phục hai kinh làm quân phản loạn mất khí thế, nhà Đường bước đầu ổn định. Ngân sách trung ương đã rơi vào tình trạng cạn kiệt. Nghiêm trọng hơn, để nhanh chóng dẹp yên cuộc nổi loạn, triều đình nhà Đường đã áp dụng thái độ khoan dung đối với các phiên trấn quân Việt phản loạn đầu hàng. Biện pháp tạm thời này đã để lại hậu quả khôn lường sau chiến tranh, đã gieo mầm mống cho sự sụp đổ cuối cùng của nhà Đường. Thời gian trôi đến thời Đường Hy Tông trị vì. Lúc này, một nhân vật tên là Hoàng Sào đã bước lên vũ đài lịch sử. Năm 761, Sử Triều Nghĩa nghe bộ tướng giết cha là Sử Tư Minh rồi tự xưng đế. Hoàn cảnh gia đình sung túc đã giúp anh ấy được hưởng một nền giáo dục tốt từ khi còn nhỏ. Ông ấy đọc nhiều sách, trong lòng ôm ấp thiên hạ, khao khát bước chân vào quan trường thông qua con đường khoa cử, đóng góp tài năng và trí tuệ của mình cho đất nước. Tuy nhiên, tạo hóa trêu người, hệ thống khoa cử của thời Vãn Đường đã sớm bị các môn phiệt quý tộc nắm giữ. Họ đã độc chiếm con đường thăng tiến nhờ quyền lực gia tộc. Con cái nhà nghèo dù có tài năng cũng không bằng dòng họ hiển hách trong gia phả. Hoàng Sào sau nhiều lần thi trượt, chứng kiến sự đen tối của trường thi, lòng tràn đầy phẫn uất, thất vọng. Cuối cùng bỏ văn theo buôn, trở về quê hương Sơn Đông. Năm 874 CN, lưu vực Hoàng Hà xảy ra hạn hán nghiêm trọng, mùa màng thất bát, hàng triệu dân thường buộc phải ly tán.
Tuy nhiên, triều đình nhà Đường lúc này không những không thấu hiểu nỗi thống khổ của bách tính, mà còn tăng cường thu thuế tạp dịch vì thâm hụt tài chính. Điều này chắc chắn đẩy người dân ở tầng lớp thấp nhất vào đường cùng. Mâu thuẫn xã hội bị đẩy lên cao trào. Trong bối cảnh đó, Vương Tiên Tri người Bộc Dương đã dẫn đầu nổi dậy. Ông ta dương cao ngọn cờ san bằng dầu nghèo, chính thức mở màn cho cuộc khởi nghĩa nông dân cuối thời nhà Đường. Một mặt khác, khi Hoàng Sào nghe tin Vương Tiên Tri khởi nghĩa, cũng nhanh chóng triệu tập hàng ngàn huynh đệ giang hồ, phát động khởi nghĩa ở huyện Tào, Sơn Đông, hô ứng với Vương Tiên Tri. Hành động của nghĩa quân đã thối bùng ngọn lửa phản kháng của người dân ở tầng lớp thấp nhất. Đông đảo nông dân nghèo khổ hăng hái tham gia. Đường ngũ nhanh chóng lớn mạnh, nhờ thanh thế mạnh mẽ, nghĩa quân liên tiếp đánh chiếm các vùng Tào Châu, Bồ Châu, uy chấn Hoa Hạ một thời. Năm 878 CN, nghĩa quân gặp biến cố lớn, lãnh tụ Vương Tiên Tri không may tử trận trong chiến đấu. Trong thời khắc quan trọng này, Hoàng Sào được mọi người suy tôn làm Sung Thiên đại tướng quân, trở thành lãnh tụ mới của nghĩa quân. Sau đó, Hoàng Sào áp dụng chiến lược tránh thực đánh hư, dẫn quân từ phương Bắc tiến xuống phương Nam, đồng thời liên tục thu nạp dân lưu tán và tàn binh. Sau 6 năm, nghĩa quân đã phát triển lên hàng chục vạn người, trở thành một thế lực cốt lõi đủ sức lật đổ sự thống trị của nhà Đường. Viết lại lịch sử, năm 880 CN, nghĩa quân do Hoàng Sào chỉ huy tiến thẳng lên phía Bắc, công phá thành công kinh đô Trường An của nhà Đường. Đường Hy Tông Lý Huyên không đủ sức chống cự, vội vã chạy trốn đến đất Thục lánh nạn. Tháng 11 cùng năm, Hoàng Sào đăng cơ xưng đế ở Hàm Nguyên Điện, thành lập chính quyền đại tề. Sau khi đăng cơ, để trả thù Hoàng thất và quan lại nhà Đường, Hoàng Sào đã ra tay tàn sát ở thành Trường An. Quan lại từ tam phẩm trở lên và tôn thất nhà Đường gần như bị giết sạch. Nhiều thế gia vọng tộc bị diệt môn. Ngay cả trẻ sơ sinh cũng không thoát khỏi. Thành Trường An trong chốc lát máu chảy thành sông. Mặc dù cuộc khởi nghĩa Hoàng Sào cuối cùng bị quân Đường và quân Việt liên thủ trấn áp sau 4 năm, nhưng chiến tranh liên miên cũng làm tiêu hao hết binh lực triều đình. Các tiết độ sứ các trấn Thừa Cơ thoát khỏi sự ràng buộc của triều đình. Trong đó, tiết độ sứ Tuyên Vũ Chu Ôn lấy Biên Châu làm căn cứ địa bành trướng nhanh chóng, chỉ trong vòng 10 mấy năm đã khống chế được các vùng Hà Nam, Sơn Đông và Nam Bộ Hà Bắc, trở thành bá chủ mạnh nhất Trung Nguyên. Đến thời Đường Chiêu Tông chấp chính, triều chính đã bị Chu Ôn nắm giữ năm 904 CN. Để củng cố quyền lực hơn nữa, Chu Ôn sai thân tín tàn nhẫn sát hại Đường Chiêu Tông, sau đó lại lập người con thứ 9 của Đường Chiêu Tông là Lý Trúc lên ngôi kế vị, gọi là Đường Ái Đế. Đường Ái Đế cũng là vị hoàng đế cuối cùng của nhà Đường. Vị hoàng đế bù nhìn này từ khi lên ngôi đã hoàn toàn trở thành công cụ đóng dấu trong tay Chu Ôn. Ngay cả sinh hoạt hàng ngày cũng bị Chu Ôn phái người giám sát chặt chẽ. Năm 905 CN, để dọn dẹp triệt để những trở ngại cuối cùng cho việc soán ngôi, Chu Ôn ra lệnh cho mưu sĩ Lý Chấn, Tưởng Huyền Huy lên kế hoạch họa Bạch Mã Dịch. Hai người lấy danh nghĩa bàn việc triều chính dụ dỗ hơn 30 vị trọng thần trung thành với vương triều nhà Đường như Bùi Thúc đến Hoa Châu, Bạch Mã Dịch, sau đó tàn sát họ và ném xác xuống sông Hoàng Hà. Sau một loạt những thủ đoạn tàn khốc như mua chuộc quan lại và họa Bạch Mã Dịch, sau cuộc thanh trừng quyền lực, thế lực trung Đường trong triều đã bị nhổ tận gốc. Trong triều không còn tiếng nói phản đối Chu Ôn. Năm 907 CN, Chu Ôn chính thức phế truất Đường Ái Đế, tự lập làm đế, thành lập Hậu Lương. Từ đó nhà Đường hưởng nước 289 năm tuyên cáo kết thúc. Lịch sử Trung Quốc cũng từ đó bước vào thời kỳ ngũ đại thập quốc chia cắt kéo dài.